Một loại vũ khí có thể xóa sổ cả một thành phố chỉ trong vài phút. Nhưng điều khiến thế giới thực sự lo ngại lại không nằm ở sức nổ của nó. Trong khi nhiều người nghĩ rằng chiến tranh hiện đại sẽ được quyết định bằng máy bay tàng hình, trí tuệ nhân tạo hay vũ khí chính xác cao, thì ở một góc khác của thế giới, những quái vật từ thời chiến tranh lạnh vẫn lặng lẽ tồn tại, không phô trương, không xuất hiện trên chiến trường, nhưng đủ sức khiến cả các cường quốc phải dè chừng. Nga là quốc gia sở hữu nhiều loại vũ khí như vậy, những vũ khí mà chỉ cần nhắc tên, giới quân sự đã phải im lặng. Vì sao Moscow lại đầu tư khổng lồ vào những hệ thống có khả năng hủy diệt cả một vùng lãnh thổ? Vì sao Mỹ, dù dẫn đầu thế giới về công nghệ quân sự, vẫn luôn tính toán thận trọng mỗi khi đối đầu với Nga? Và quan trọng hơn, điều gì khiến những vũ khí này trở thành lá chắn, vô hình duy trì một nền hòa bình mong manh suốt nhiều thập kỷ? Câu chuyện hôm nay không chỉ là về bom đạn, nó là câu chuyện về quyền lực, về nỗi sợ và về cách thế giới được giữ ổn định bằng những thứ không bao giờ được phép sử dụng. Để hiểu điều đó, chúng ta cần lần ngược lại những bước đi đầu tiên trên bàn cờ hạt nhân toàn cầu. Nếu bạn muốn hiểu vì sao những quả bom của Nga lại khiến cả thế giới phải dè chừng, hãy tiếp tục theo dõi. Và đừng quên đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để cùng khám phá những chuyển động quyền lực lớn nhất của thời đại. Để hiểu vì sao Nga lại xây dựng một kho vũ khí khiến cả thế giới phải dè chừng, cần quay lại thời điểm trật tự toàn cầu bắt đầu định hình lại sau Thế chiến thứ hai, năm 1945, khi hai quả bom nguyên tử rơi xuống Hiroshima và Nagasaki. Thế giới lần đầu tiên chứng kiến sức mạnh có thể xóa sổ cả một thành phố chỉ trong vài giây. Nhưng điều quan trọng hơn cả là thông điệp chính trị phía sau những vụ nổ ấy. Hoa Kỳ trở thành quốc gia duy nhất sở hữu vũ khí có khả năng kết thúc mọi cuộc chiến theo cách tuyệt đối nhất. Trong một thời gian ngắn, cán cân quyền lực toàn cầu nghiêng hẳn về phía Washington. Liên Xô khi đó hiểu rất rõ một điều, nếu không nhanh chóng sở hữu năng lực tương đương, họ sẽ mãi mãi đứng ở thế bị đe dọa. Và trong thế giới hậu chiến, nơi niềm tin giữa các cường quốc gần như không tồn tại, việc dựa vào lời hứa hay hiệp ước là điều không đủ. Năm 1949, Liên Xô thử nghiệm thành công quả bom nguyên tử đầu tiên. Khoảnh khắc đó không chỉ là một bước tiến khoa học, mà là lời tuyên bố chính trị đanh thép. Từ nay, không ai còn có thể áp đặt ý chí lên Moscow bằng sức mạnh hạt nhân. Từ đây, thế giới bước vào một kỷ nguyên hoàn toàn mới, kỷ nguyên gian đe. Trong kỷ nguyên ấy, chiến tranh không còn được quyết định bởi việc ai có quân đội đông hơn, mà bởi câu hỏi ai có khả năng hủy diệt đối phương nhanh hơn và triệt để hơn. Hai khối quyền lực hình thành. Một bên là Mỹ với mạng lưới đồng minh toàn cầu, căn cứ quân sự trải khắp thế giới và ưu thế về kinh tế, công nghệ. Bên còn lại là Liên Xô với lãnh thổ rộng lớn, chiều sâu chiến lược khổng lồ, nhưng hạn chế về khả năng triển khai sức mạnh ra bên ngoài. Chính sự chênh lệch này buộc Liên Xô phải lựa chọn một con đường rất khác. Thay vì cạnh tranh số lượng tàu sân bay hay căn cứ quân sự, họ tập trung vào thứ có thể cân bằng tất cả chỉ trong một đòn duy nhất, vũ khí hạt nhân chiến lược. Tư duy của Moscow rất rõ ràng, nếu không thể kiểm soát thế giới thì ít nhất phải khiến thế giới không dám tấn công mình. Từ đó, một học thuyết hình thành, chi phối toàn bộ chiến lược quân sự của Nga suốt nhiều thập kỷ sau này. Đó là học thuyết gian đe bằng khả năng hủy diệt tuyệt đối. Trong học thuyết ấy, vũ khí không cần phải được sử dụng, chỉ cần tồn tại, nó đã hoàn thành nhiệm vụ. Chính vì vậy, các dự án quân sự của Liên Xô và sau này là Nga không đi theo hướng tinh gọn hay linh hoạt, mà tập trung vào ba yếu tố cốt lõi: sức công phá, khả năng xuyên thủng phòng thủ và tính không thể ngăn chặn. Điều này lý giải vì sao Nga liên tục phát triển những hệ thống vũ khí mà nhiều quốc gia khác cho là quá mức cần thiết. Nhưng trong logic chiến lược của Moscow, đó không phải sự phô trương, mà là điều kiện sống còn. Bởi trong thế giới nơi chỉ cần một sai lầm cũng có thể dẫn đến thảm họa toàn cầu, quốc gia nào sở hữu khả năng trả đũa chắc chắn nhất sẽ là quốc gia khó bị tấn công nhất. Cũng từ đây, khái niệm cân bằng hủy diệt lẫn nhau ra đời. Một trạng thái nghịch lý, nơi hòa bình được duy trì không phải nhờ thiện chí, mà nhờ nỗi sợ. Và trong trạng thái ấy, mỗi loại vũ khí mới của Nga không đơn thuần là một sản phẩm quân sự. Nó là một thông điệp chính trị, một lời cảnh báo, một cách để nhắc nhở thế giới rằng cán cân quyền lực vẫn chưa nghiêng hẳn về bất kỳ phía nào. Nhưng nếu giai đoạn đầu chỉ là cuộc chạy đua để bắt kịp, thì về sau, Nga bắt đầu chuyển sang một chiến lược táo bạo hơn. Họ không chỉ muốn ngang bằng, họ muốn tạo ra những thứ mà đối phương không thể sao chép, không thể vô hiệu hóa, và quan trọng nhất, không thể xem thường. Và chính từ tư duy đó, những cái tên như Satan, Samad hay Poseidon lần lượt xuất hiện. Nhưng đó mới chỉ là bề nổi của ván cờ, bởi phía sau mỗi loại vũ khí là một toan tính sâu xa hơn, liên quan trực tiếp đến cách Nga nhìn nhận vị trí của mình trong trật tự thế giới đang thay đổi. Để hiểu rõ điều đó, chúng ta cần đi tiếp vào nước đi chiến lược tiếp theo, nơi những con số về sức nổ không còn là yếu tố quan trọng nhất, mà là thứ ẩn sau chúng. Nga đã thực sự làm gì để biến học thuyết đó thành hiện thực? Bởi giữa lý thuyết và thực tế luôn tồn tại một khoảng cách rất lớn. Trong nhiều thập kỷ, Moscow hiểu rằng chỉ sở hữu vũ khí hạt nhân là chưa đủ. Điều họ cần là một hệ thống có khả năng vượt qua mọi lá chắn phòng thủ trong mọi kịch bản chiến tranh có thể xảy ra. Đó là lý do vì sao các dòng vũ khí chiến lược của Nga không đi theo hướng tinh vi hay linh hoạt như phương Tây, mà tập trung vào một mục tiêu duy nhất. Khi được kích hoạt, không thứ gì có thể ngăn cản. Tên lửa 36, hay còn được NATO gọi là Satan,
chính là biểu tượng rõ ràng nhất cho tư duy đó. Nó không phải loại vũ khí được thiết kế để sử dụng thường xuyên. Nó được tạo ra để tồn tại trong im lặng như một lời cảnh báo thường trực. Với khả năng mang nhiều đầu đạn độc lập, kết hợp hàng loạt mồi bẫy đánh lạc hướng, V-36 khiến mọi hệ thống phòng thủ tên lửa thời chiến tranh lạnh gần như trở nên vô nghĩa. Chỉ cần một số ít lọt qua, hậu quả đã là không thể cứu vãn. Điều đáng nói là Nga không tìm cách chạy đua về số lượng, họ tập trung vào độ chắc chắn của đòn đáp trả. Triết lý ở đây rất rõ ràng, nếu đối phương biết chắc rằng dù đánh phủ đầu thành công đến đâu, họ vẫn sẽ phải hứng chịu tổn thất không thể chấp nhận, thì khả năng chiến tranh xảy ra sẽ giảm xuống gần bằng không. Tư duy này tiếp tục được đẩy lên một nấc thang mới với sự xuất hiện của IS-28 Samad, thường được gọi là Satan II. Khác với các thế hệ trước, Samad không bị giới hạn bởi quỹ đạo bay truyền thống. Nó có thể tấn công từ nhiều hướng khác nhau, kể cả những hướng mà hệ thống phòng thủ Mỹ gần như không có khả năng bao phủ. Nói cách khác, nó không chỉ mạnh hơn, mà còn khiến toàn bộ khái niệm phòng thủ tên lửa trở nên lỗi thời. Nhưng điều khiến giới chiến lược thực sự lo ngại lại nằm ở một hướng khác. Song song với các tên lửa hạt nhân, Nga phát triển những vũ khí có sức hủy diệt cực lớn nhưng không vượt qua ngưỡng chiến tranh hạt nhân. Tiêu biểu là bom nhiệt áp cỡ lớn. Loại vũ khí này không tạo ra phóng xạ kéo dài, nhưng lại gây ra hiệu ứng hủy diệt khủng khiếp trong phạm vi rộng. Nó cho phép Nga gây sức ép quân sự cực mạnh mà vẫn nằm trong vùng xám của luật pháp quốc tế. Đây là điểm then chốt trong các cuộc xung đột hiện đại. Điều nguy hiểm nhất không phải là chiến tranh toàn diện, mà là những cuộc đối đầu dưới ngưỡng chiến tranh hạt nhân. Và ở vùng xám đó, những vũ khí như bom nhiệt áp trở thành công cụ lý tưởng. Nhưng chưa dừng lại ở đó, sự xuất hiện của Poseidon, ngư lôi hạt nhân không người lái, cho thấy Nga đã chuyển sang một cấp độ tư duy hoàn toàn khác, không còn phụ thuộc vào tên lửa hay máy bay. Poseidon được thiết kế để lặng lẽ di chuyển dưới đáy đại dương trong thời gian dài, vượt qua mọi hệ thống giám sát hiện có. Khi kích hoạt, nó không chỉ gây ra một vụ nổ hạt nhân, mà còn tạo ra hiệu ứng sóng thần phóng xạ, đe dọa trực tiếp các thành phố ven biển, nơi tập trung phần lớn hạ tầng kinh tế và quân sự của các cường quốc. Điều đáng sợ không nằm ở sức công phá, mà ở tính không thể phát hiện và không thể ngăn chặn. Với Poseidon, khái niệm phòng thủ truyền thống gần như mất tác dụng. Tất cả những điều này cho thấy một sự thật. Nga không phát triển vũ khí để giành chiến thắng nhanh chóng, mà để khiến đối phương luôn phải sống trong trạng thái bất an chiến lược. Mỗi hệ thống vũ khí là một lời nhắc nhở rằng bất kỳ hành động leo thang nào cũng sẽ phải trả giá đắt hơn rất nhiều so với lợi ích thu được. Và chính điều đó đã tạo nên sức nặng thực sự của kho vũ khí Nga. Không phải ở số lượng đầu đạn, không phải ở những cuộc thử nghiệm phô trương, mà ở khả năng khiến đối phương phải tự kiềm chế trước khi ra quyết định. Tuy nhiên, tác động của những vũ khí này không dừng lại ở phạm vi quân sự. Chúng đang âm thầm định hình lại vị thế của Nga trong trật tự thế giới, buộc các cường quốc khác phải tính toán lại chiến lược dài hạn của mình. Và đó chính là điều sẽ trở nên rõ ràng hơn trong phần tiếp theo, khi chúng ta nhìn vào hệ quả lâu dài của những nước đi này đối với cán cân quyền lực toàn cầu. Nếu nhìn lại toàn bộ hành trình phát triển vũ khí của Nga, có thể thấy một điều rất rõ. Đây không phải là câu chuyện về chạy đua công nghệ đơn thuần, mà là câu chuyện về định hình vị thế trong một trật tự thế giới luôn biến động. Trong nhiều thập kỷ, Nga chưa bao giờ có lợi thế về kinh tế so với phương Tây. Họ cũng không sở hữu mạng lưới đồng minh toàn cầu rộng lớn như Mỹ. Nhưng đổi lại, họ có một thứ mà rất ít quốc gia dám sở hữu ở mức độ tương đương: khả năng răn đe chiến lược tuyệt đối. Khi các hệ thống như Samad, Poseidon hay các loại bom nhiệt áp xuất hiện, trật tự an ninh toàn cầu buộc phải điều chỉnh, không phải vì Nga muốn gây chiến, mà vì mọi kịch bản đối đầu đều phải tính đến một biến số mới. Liệu cái giá phải trả có vượt quá lợi ích hay không? Đó chính là điểm cốt lõi. Trong thế giới hiện đại, chiến tranh không còn được quyết định bởi lòng dũng cảm hay ưu thế quân số. Nó được quyết định bởi xác suất chấp nhận rủi ro. Và Nga, bằng hệ thống Rande của mình, đã đẩy xác suất đó lên mức gần như không thể chấp nhận đối với bất kỳ đối thủ nào. Trước đây, Mỹ và NATO có thể dựa vào ưu thế công nghệ để duy trì thế áp đảo. Nhưng với sự xuất hiện của các vũ khí có khả năng xuyên thủng mọi lá chắn, ưu thế đó không còn tuyệt đối. Điều này buộc các trung tâm quyền lực toàn cầu phải thay đổi cách suy nghĩ. Chiến lược quân sự không còn xoay quanh việc làm thế nào để chiến thắng, mà chuyển sang làm thế nào để không bị cuốn vào một cuộc chiến không lối thoát. Từ góc nhìn đó, có thể thấy vai trò của Nga đã thay đổi rõ rệt. Trước đây, Nga thường được xem là một cường quốc phòng thủ, phản ứng trước các động thái của phương Tây. Ngày nay, họ đã trở thành một trong những nhân tố chủ động định hình luật chơi an ninh toàn cầu, không phải bằng việc mở rộng lãnh thổ, không phải bằng các cuộc can thiệp quân sự ồ ạt, mà bằng việc khiến mọi quyết định chiến lược của đối phương đều phải cân nhắc đến phản ứng từ Moscow. Đó là một hình thức quyền lực rất đặc biệt, một thứ quyền lực không cần thể hiện ra bên ngoài, nhưng luôn hiện diện trong mọi phép tính. Tuy nhiên, chính điều đó cũng đặt thế giới vào một trạng thái mong manh hơn bao giờ hết, bởi khi sức mạnh răn đe đạt tới mức tuyệt đối, chỉ cần một sai lầm nhỏ trong nhận định, một sự cố kỹ thuật hay một quyết định nóng vội, hậu quả có thể vượt ngoài khả năng kiểm soát của bất kỳ bên nào. Đây là nghịch lý lớn nhất của thời đại hạt nhân. Vũ khí được tạo ra để ngăn chiến tranh, nhưng cũng là thứ có thể chấm dứt nền văn minh nếu bị sử dụng sai thời điểm. Và chính vì vậy, vai trò của những quốc gia sở hữu sức mạnh như Nga không chỉ là duy trì ưu thế quân sự, mà còn là giữ cho cán cân ấy không bị phá vỡ. Ở góc độ này, kho vũ khí hạt nhân của Nga không chỉ là biểu tượng của sức mạnh,
mà còn là lời nhắc nhở nghiêm khắc về giới hạn của quyền lực con người. Một thế giới nơi không ai đủ mạnh để tấn công người khác một cách an toàn, paradoxically, lại trở thành một thế giới ít chiến tranh tổng lực hơn. Nhưng sự ổn định đó luôn đi kèm với rủi ro, bởi càng nhiều vũ khí hủy diệt được tạo ra, ranh giới giữa gian đe và thảm họa càng trở nên mong manh. Và đó chính là lý do vì sao, khi nhìn vào những hệ thống vũ khí của Nga, điều đáng suy nghĩ nhất không phải là sức mạnh của chúng, mà là câu hỏi: liệu nhân loại có đủ tỉnh táo để không bao giờ phải sử dụng đến những thứ mình đã tạo ra? Nếu bạn còn theo dõi đến đây, có lẽ bạn cũng cảm nhận được rằng câu chuyện này không chỉ là về Nga hay về Mỹ, mà là về tương lai chung của toàn thế giới. Và trong một kỷ nguyên mà công nghệ có thể vượt xa đạo đức, hiểu rõ bản chất của quyền lực có lẽ là cách duy nhất để chúng ta không trở thành nạn nhân của chính nó. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình từ những quả bom nguyên tử đầu tiên cho đến các hệ thống vũ khí hiện đại như Samad hay Poseidon, có thể thấy một điều rất rõ: sức mạnh thật sự không nằm ở vụ nổ, mà nằm ở khả năng khiến nó không bao giờ phải xảy ra. Nga không xây dựng kho vũ khí khổng lồ để tìm kiếm chiến thắng trên chiến trường. Họ xây dựng nó để ngăn chặn chiến tranh ngay từ trong suy nghĩ của đối phương. Đó là một logic lạnh lùng, nhưng lại phản ánh rất đúng bản chất của trật tự thế giới hiện đại. Trong một thế giới nơi mọi sai lầm đều có thể dẫn đến thảm họa toàn cầu, quyền lực không còn đo bằng số lượng binh sĩ hay số căn cứ quân sự, mà bằng khả năng khiến đối phương không dám bước qua làn ranh đỏ. Từ Hades 1, Satan, Samad cho tới Poseidon hay Cha-Bomba, tất cả đều mang chung một thông điệp: Nga không tìm cách thống trị thế giới, nhưng họ sẽ không để bất kỳ ai có thể đe dọa sự tồn tại của mình. Điều đáng suy ngẫm là chính những vũ khí mang sức hủy diệt khủng khiếp nhất lại đang đóng vai trò như một thứ van an toàn cho hòa bình toàn cầu. Chúng tạo ra một trạng thái cân bằng mong manh, nơi mọi bên đều hiểu rằng chiến thắng quân sự tuyệt đối đồng nghĩa với sự tự hủy diệt. Tuy nhiên, sự cân bằng đó không phải là vĩnh viễn. Khi công nghệ tiếp tục phát triển, khi các hệ thống vũ khí ngày càng tự động hóa, khi thời gian phản ứng của con người bị rút ngắn xuống chỉ còn vài phút, thì rủi ro của một sai lầm chết người cũng tăng lên theo cấp số nhân. Đó là lý do vì sao câu chuyện về những quả bom của Nga không chỉ nên được nhìn như một chủ đề quân sự, mà như một lời cảnh tỉnh về giới hạn của quyền lực. Bởi lịch sử đã cho thấy, mọi nền văn minh sụp đổ không phải vì thiếu sức mạnh, mà vì đánh giá sai hậu quả của sức mạnh mà mình nắm giữ. Trong thế giới ngày nay, điều quan trọng không phải là ai sở hữu vũ khí mạnh hơn, mà là ai đủ tỉnh táo để không sử dụng chúng. Và đó cũng chính là thông điệp lớn nhất mà câu chuyện này để lại. Nếu bạn cảm thấy những phân tích này giúp bạn nhìn rõ hơn cách thế giới vận hành phía sau những bản tin thời sự, hãy để lại suy nghĩ của mình ở phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh Sức Mạnh Thế Giới để cùng chúng tôi tiếp tục theo dõi những chuyển động âm thầm nhưng quyết định vận mệnh của toàn cầu trong các video tiếp theo.